there are 5 monuments there, which take up about a third or more of the space allotted to that small park. I do see a lot of families using Liberty Park, which is close to my home. While I understand and sympathize with those who want the monument, ultimately all residents of our city would pay the price for any potential lawsuits. And speaking of Liberty Park, whatever happened to that land that was sold off to a private party? Wasn't there an issue with that? I'd sure like to know what has happened with that. Now, back to monuments. In regards to monuments, especially this one that's been discussed for months, I'm looking at it as an insurance agent, which I am. The Tri-Team Monument is over 30 feet tall, 34 feet wide. I can see a young or maybe even an older person climbing on that monument and either jumping or falling off, which will result in another lawsuit. That is the very last thing that Westminster needs. We have had too many lawsuits over the last few years. There is no reason to have that monument on public land. Change of topic. I would like to see our city council meetings continue on Zoom. Because I travel, I'm not always be able to be there in person, but I want to share my thoughts and my opinions. Please note that I'm well aware that some residents are too shy to actually come to meetings or even speak on Zoom. However, for each one of us who speaks, we represent others who do not feel comfortable doing so. Topic change. It is time for Measure SS to be added to the ballot so that the voters can make that decision, not the 5 of you. Not really sure why it's taking you so long to come to this conclusion, but we have spoken. Let the voters decide. Lastly, for those of you that are running for public office, Xin chào bạn Tuấn Bùi. Không biết là bạn muốn dịch nhưng mà người khác có muốn dịch hay không? Ở đây nhiều người giỏi quá, thành ra dịch ra cứ đòi đừng dịch hoài. My husband's family has lived in Westminster since the mid-1960s. I hope that that's not the case. Please prove me wrong. Thank you. The next speaker is Claudia. Nãy giờ có khá nhiều những cái ý kiến của các cư dân gốc Việt thì đa số là ủng hộ tới đây để ủng hộ cái tượng đài được đặt vào trong một cái công viên lớn ở thành phố Westminster, đó là công viên Freedom Park với cái 2 tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ đó. Còn đa số những cái cư dân mà Mỹ mà phát biểu đều là phản đối chuyện đó. Nhìn chung họ nói rằng là cái tượng đài này là cái chuyện của quý vị, không có liên quan gì tới thành phố, thành ra không có để trong cái khu vực công cộng của thành phố. Nhất là thành phố đang còn thiếu rất là nhiều những cái không gian của công viên để mà cho gia đình. Họ đề nghị nên đưa vào một cái nghĩa trang cũng tương đối nổi tiếng ở đây là nghĩa trang Westminster Memorial Park. Thì họ đề nghị đưa vào đó thì nó mang tính cá nhân thì không sao, và nó cũng không có bị ảnh hưởng cho thành phố nói chung. Nhưng mà các cư dân gốc Việt thì ủng hộ tượng đài thì nói rằng là không được đưa vô nghĩa trang, là cái chỗ mà cho người chết chứ không phải cho cái tượng đài. Good evening, Mayor, Council, Camilla Overbeek, resident of Westminster. I just want to start by saying that I'm a little bit bothered that you guys just voted to move the Quang Tree Monument items up to the front of the meeting. There are many of us who want to hear the discussion and decisions. Chúng ta thấy trên màn hình nó có cái đồng hồ đó, là mỗi người nói được 5 phút. Đồng hồ cứ cao down, cứ đếm xuống, hết 5 phút là ngưng. Có những người tới đây để phát biểu, còn có những người mà ở nhà họ phát biểu qua Zoom.
Mọi người có nghe rõ cái tiếng của tôi nói hay không ạ? Tôi không thể nói lớn hơn được, tại vì ở trong đây còn có nhiều người, cho nên không nói lớn lên được. And then gone on with our lives, and not wasted a second more on the Quảng Monument. Nói chung là trong cái chỗ This monument is absolutely humongous. họp như thế này của thành phố thì thường là những người quen mặt thôi. Những người Mỹ thường hay tới đây, và những người Việt thường hay tới đây. Những người quan tâm tới cái vấn đề thành phố thì chỉ có nhiêu đó thôi. Cho một cái thành phố vài chục ngàn dân, nhưng mà thực ra quan tâm để mà tới tận nơi hoặc là từ nhà bật lên để nghe có thể tính trên vài chục người, cùng lắm là 100-200 người. I don't understand what the issue is. Just put it in Westminster Memorial Park and let the entire community continue to enjoy our parks. And if Westminster Memorial Park doesn't work for some, you know, this city and city staff and the council keep trying to play up Little Saigon as if it's going to be some sort of destination area, which you guys have tried for decades, and it's not been that. So why don't you kind of work like San Francisco did and put it on private property with public use hours, and then it's not our problem, it's somewhere else, and you can market it as an attraction to hopefully bring people into the city, thus driving up revenue. I'm not sure if anyone thought about that, but another thing that Deborah Mariscal just said just a moment ago. Cô này cũng là một người đề nghị là hãy đưa cái tượng đài vô trong cái nghĩa trang đi. Đừng có đưa ra cái công viên của chúng tôi có thiếu chỗ chơi. Also, with Measure SS, it's time that we really start focusing on that and less on Quảng Monument. The city is broke, and burying your head in the sand is not going to change that. We need to find viable options. And with that said, tonight there is the issue of a dispensary on the on the agenda. It would be foolish and absurd for this council to turn away from the idea and the possibility of earning $2 million a year in tax revenue. So I think that regardless of what your personal beliefs are as it pertains to marijuana and or dispensaries, you need to look at the viability of the city and how best to help it and help us survive. Measure SS won't do much more than keep the lights on, but we need to start making moves towards the future. So I think it's time that we do that and maybe spend a little less time on these monument issues. Cô ấy nói là hãy cho thêm thời gian vào mấy cái chuyện khác. Nên nói về nhiều chuyện khác hơn là chỉ nói về cái tượng đài hoài. Miễn sao đừng đặt vô cái tượng đài vô cái công viên chung của chúng tôi. Quý vị đặt quá nhiều thời gian để nói chuyện về cái tượng đài, trong khi không có đủ thời gian nói về mấy dự luật khác như là cái dự luật SS. Còn ai muốn nói chuyện hay không mà giơ tay lên. Hai cô thư ký điều hành buổi họp nhắc nhở. One last time, if Dan Harvella is currently on any of the Zoom speakers, if you could please raise your hand. Thêm một người ở trong Zoom sẽ phát biểu. Một lần nữa, nếu có quý vị nào muốn phát biểu thì xin cho chúng tôi biết. Nếu quý vị đang theo dõi qua hệ thống mạng Zoom đó thì quý vị có thể chạm vào cái biểu tượng PhoBolsaTV để chúng tôi biết là quý vị đang giơ tay lên và phát biểu. Buổi họp nào của thành phố cũng có một vị để mà dịch lại bằng tiếng Việt qua tiếng Anh, nếu mà cư dân nào muốn nói chuyện bằng tiếng Việt. Và đó là luật sư Huỳnh Tuấn Kiệt trong cái vai trò thông dịch viên thường hay tới đây. Mỗi buổi như vậy chắc cũng tốn mấy trăm của thành phố. Sorry luật sư Việt Kiệt nha. The speaker who has the number 714.
Can you please press star 6 to unmute yourself? Quý vị có cái tên trên mạng đó là số 11 chạm vào cái That's who we think it is, Roger. That's who we think it is. Edgewater Sister Memorial Park doesn't work for some. You know, this city is pretty fast. Có vấn đề kỹ thuật khi mà có một người đang muốn phát biểu trên Zoom mà không có connect được, không có kết nối được. Please. Do we have any other speaker? Chúng ta còn có ai muốn nói nữa không? Okay, so Không có. close. Ông thị trưởng nói rằng là đóng lại cái phần phát biểu của cư dân. With that, one thanks again. Cảm ơn mọi người. The community for being here this evening and Mọi người tới đây chiều hôm nay để mà nói về cái suy nghĩ của mọi người. alright, so we have the first item, the city council will discuss in 7.40. Two is about the vision and design of proposed the monument. However, I do have a question to ask our city attorney and all members of city council. Tôi có câu hỏi với lại ông luật sư của thành phố với lại những cái nghị viên khác của thành phố. There was a promise from the city council or from the city that the monument will be installed on the public park. If I remember correctly, I'm not sure that. Có một cái lời hứa rằng là cái tượng đài sẽ được đặt ở trong một cái công viên. And secondly, it came to my surprise that last city council, probably more than a month ago, our city council we decided to encourage all members from the monument committee to sit down to work together to work that out. However, that did not happen. Và cái thứ hai là tôi thấy có một cái hứa hẹn là sẽ ngồi làm việc với lại cái ủy ban xây dựng tượng đài giữa thành phố với lại ủy ban xây dựng tượng đài, nhưng mà chưa có xảy ra, cho nên tôi cũng ngạc nhiên về cái điều đó. Thì bây giờ chúng ta có thể làm gì? Tôi không biết là cái cách này có ai cần trả lời cho vụ này không? Ông Charlie Chí Nguyễn là một thành viên của Hội đồng thành phố. Yes, I'd like to explain a little bit what I am aware that our city council, like majority of the city council, we go to form a committee. Là một cái hội đồng thành phố chúng tôi là đa số đã đồng ý để mà lập cái ủy ban xây dựng tượng đài. Rồi cái ủy ban xây dựng tượng đài họ đã có cái thiết kế của tượng đài. Và chúng tôi cũng chưa từng nói tới cái chuyện là xây dựng ở đâu, cũng như là chưa bao giờ hứa hẹn là sẽ xây dựng ở trong một cái công viên nào cả. Nếu tôi nói sai thì ông có thể nói cho tôi biết không? I am concerned about the fact that tonight we are talking about potentially putting this monument on private land. This is not something that was ever contemplated or discussed until very recently. Tôi rất là quan tâm là cái chuyện mà người ta đang nói với cái chuyện mà bỏ vào trong một cái miếng đất riêng cho cái tượng đài này. Cái này chúng ta chưa hề nói tới cái chuyện này, chưa hề bàn là sẽ nói tới cái chuyện này. To make this monument a reality. It's been a year since our council decided to take the lead on the QT monument construction. Đã một năm nay rồi, tính từ khi cái ủy ban hội đồng của chúng ta quyết định là sẽ lãnh đạo trong cái việc mà gọi là cái tượng đài này. So back when we were discussing the first proposed monument over a year ago, our council never objected to putting that monument in the park. But when we were discussing the second monument, we decided to put it in the park. And that's Và chúng tôi cũng chưa từng nói tới cái chuyện mà người ta đang nói với cái chuyện mà bỏ vào trong một cái miếng đất riêng cho cái tượng đài này. Cái này chúng ta chưa hề nói tới cái chuyện này, chưa hề bàn là sẽ nói tới cái chuyện này. So
The reason that monument got stalled was because there was a huge concern at that time that the designers had not properly consulted with all the urban groups, especially those located in Westminster. And there was also significant concerns about the design in general. At that time, all the council majority wanted was for the original group to sit down with the urban groups and work out their differences to make sure that we got it right before it was permanently installed in a city park. Unfortunately, however, the original monument group demonstrated by their actions that they did not want to do that. They set very short deadlines and refused to meet with the reason. Rất là không may mắn là cái ủy ban xây dựng tượng đài đầu tiên đó là họ đã không có hợp tác trong cái chuyện mà So the council set out to thực hiện. try and do the monument themselves, trying to help facilitate getting the urban groups together to come up with a design that they all agreed upon. Thế rồi có một cái ủy ban xây dựng thứ hai. Also took into account the American armed forces that participated in that battle. Rồi có cả So cựu that was chiến a bit binh of Hoa Kỳ history on tham gia vào trong cái vấn đề này. Monument came about. At no time did we ever discuss putting this monument on private land. Chưa bao giờ chúng ta có cái suy nghĩ nói tới chuyện mà đặt cái tượng đài này trong một cái miếng đất của cá nhân cả. The agenda was approved to be put on Sid Goldstein memorial, which we call Freedom Park. The focus the entire time, as I said, was developing a monument which would eventually be placed in a public place in a city park. And this is what was told to all the committee members and people who have contributed toward the construction of this monument we are talking about tonight. Our goal during the entire last year was to simply to make sure we got a monument that was correct. Cả một năm qua, cái mục tiêu của chúng ta chỉ là để là có một cái tượng đài đúng đắn. Là để tượng đài là để vinh danh tất cả những người mà liên quan trong cái cuộc chiến, chứ không phải là chỉ để cho những cái nhóm người mà xây dựng cái tượng đài mà thôi. Because we were concerned that they weren't properly representing the interests of the U.S. soldiers. So today, I don't know, I thought they have come to an agreement. And I'm sure there are there's some minor disagreements, but in large part of the groups have agreed on this final design. What concerns me is that this entire time we have been talking about finalizing the design and then choosing a park to place the monument in. There has never been any discussion by our council about putting it on private land. To the contrary, all the members of the Quảng Monument, Quảng Committee, and all the people who gave funds towards its construction have always been operating under the impression that once the design was approved, it would go into a city park. We need to honor our words. Tôi biết rằng là tôi biết rằng là cái ủy ban xây dựng tượng đài mới này họ đã hiểu rằng là họ sẽ muốn xây dựng và cũng như là gây quỹ để xây dựng, để mà cái tượng đài này là với cái ý rằng là sẽ được xây dựng trong một cái công viên. Tại sao là chúng ta lại lúc này lại thay đổi một cách đột ngột, là chúng ta lại đưa vào một cái nơi riêng tư như thế? So the members of the Quảng Committee and all the donors of this monument are expecting and have always expected that the monument would be placed in a public. Tôi biết rằng là những người mà trong ủy ban xây dựng tượng đài cũng như là những người mà mạnh thường quân đóng tiền cho cái tượng đài này là đều nghĩ rằng là sẽ đưa cái tượng đài này vào chỗ một cái công viên. If it is in a park, they will be able to visit it with their children, grandchildren at any time. Nếu mà nó nằm ở trong cái công viên thì họ sẽ được thăm viếng, cũng như là con cái, là con cháu của họ sẽ được thăm viếng bất cứ lúc nào.
which has gates, which are closed. Nếu mà ở trong một cái chỗ riêng tư thì nó sẽ mất công là nó sẽ có cổng, có cửa các, sao vô được. Relinquish your ownership to that monument. And rules on when and how it can be accessed, it's simply Rồi làm sao mà giờ nào có thể vô được? not even close. Furthermore, if the monument is placed in public park, they have much greater assurance that the monument will remain a public asset. On private property, it's always possible that the monument might be moved or removed. Nếu mà để trong một cái công viên đó, hơn nữa đó, nếu mà để trong một cái chỗ riêng tư đó, thì đâu có biết được là cái tượng này nó sẽ bị dời đi bất cứ lúc nào. But if it goes into one of our parks, the people who fought this battle, those who worked so hard to help. Còn nếu mà đưa vào một cái công viên của chúng ta đó, những người mà xây dựng tượng đài cũng như là những người mà cho tiền để xây dựng tượng đài sẽ luôn luôn có được cái cách để mà đi tới đó chơi bất cứ lúc nào. That is not the case if it's located on private land. So the only question I see is whether it's right and proper to take something which this council has repeatedly acknowledged as being an important and try to hide it on private property, on land over which we have no control. I say no, this is not right. This is not what we discussed, what was discussed at the time during last year. It goes against everything that was promised to the people who worked so hard to make this happen, and to the veterans who feel this monument is so important. We have to be truthful. If your goal is to simply put this monument on private land at the last minute, you really have no interest in seeing this monument built. You're just trying to get rid of the monument, trying to hide it because it's convenient to put it there, and you really don't care. But that is not how I feel. This monument is important. We need to give it a prominent place to honor. Tôi biết rằng có nhiều người có những người muốn bỏ nó đi, nhưng mà cái đó không phải là điều mà tôi muốn. Nói tóm lại là bà Kimberly Hồ ủng hộ cho cái ý tưởng là xây dựng tượng đài và cũng như là đưa tượng đài vào một cái công viên của thành phố, chứ không phải đưa vào trong một cái chỗ riêng tư. But if you do, it's clear that you don't think this monument is important, and you don't think that you want to hide this monument behind gates and private property where the city has no control. I hope you stand with me. I stand with you and move forward and choose a park for it. Tôi hy vọng là mọi người sẽ cùng với tôi để tìm một cái công viên để mà tiếp tục cái công việc như vậy. Tôi hy vọng chúng ta sẽ lựa một cái công viên để mà cho một cái tượng đài như thế này. Các cư dân gốc Việt thì vỗ tay, còn thấy mấy ông Mỹ thì lắc đầu và tỏ ra rất là giận dữ. That's correct. We're in a different subject right now. Well, I think the mayor opened and asking a question related to 7.3 right at the beginning, right? Am I correct? Right. Okay, so we're talking about 7.2, which is the approval that we're waiting for city staff report. All right. So, okay. Thank you. So I just recommend talk solely about the design first and then we'll switch to. Okay. Thank you. Roger. Thank you. I do have a presentation, so I'll let PCGA bring that up as I begin. Good evening, Mayor, Vice Mayor, and City Council members. I'm here tonight on behalf of the Palm Tree Monument Committee. On July 5th, the committee met to review and finalize the depiction, the summary of the narrative, participants, and loss estimates. Prior to this full committee meeting, a small group, including Chair Paul Lee, Vice Chair Kenny Wong, Dr. Kwon Min, Robert Harrison, and Conrad Gomez met in compliance with the Brown Act on June 29th, as requested by the City Council at your May 25th meeting. Public Works Director Jade Mill and I were also present. At that meeting, a number of issues were discussed, including the summary of the battle,
the battle losses, and emblems to be depicted. Some compromises. Giờ đây thì một nhân viên của thành phố đang tóm tắt lại tất cả những cái diễn tiến của cái việc xây dựng tượng đài này. July 5th, Quảng Tree Monument Committee meeting, they reviewed and finalized their recommendations. Bà đang đọc từng cái giai đoạn mà trong cái tượng đài nó đã được xây dựng như thế nào, được tiến hành như thế nào. Featuring 5 Marines of the Army of Republic of Vietnam standing on top of the ruins, holding the South Vietnam flag. The base of the monument measures 20 feet by 11 feet by 6 feet. Behind the base is a section. Bà đang tả những cái kích thước của cái tượng đài đó và cũng như là cái miêu tả cái tượng đài như thế nào. By 11 feet with an 8 foot by 5.5 foot pagoda on top of the wall. Kể cả có cái khúc như cái chùa ở trên cái tượng. Retaking of Quảng Tree Citadel in both Vietnamese and English. Và bà nói cái tựa của tượng đài đó là tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị năm 1972. Với những cái khuôn hiệu của các binh chủng, 20 cái hiệu có 20 binh chủng. Also now, the emblem of the U.S. 7th Air Force is featured instead of the B-52 Strato Fortress emblem. This was approved by the Quảng Tree Monument Committee with an 8-2 vote. The sides of the monument will show the summary of the battle. The revised approved summary is attachment 1 of the staff report and will be in both English and Vietnamese. The summary was clarified and simplified and approved by cái tượng sẽ có một cái bản tóm tắt về The layout will now be in 2 columns for easier cái reading bằng tiếng Việt và tiếng Anh nói về tượng đài. And Vietnamese on the right side. Tiếng Việt nằm bên phải, còn tiếng Anh nằm bên trái. The committee also approved the respective combat participants in the campaign. 4 mặt của cái tượng đều có những cái bảng. Number of forces killed during the battle. Both of these lists were each approved with a 10-0 vote by the committee. The architectural plans remain as originally approved and are attachment 5 of the staff report. Those are the changes that have been approved by the committee, and that concludes my presentation, and I'm happy to answer any questions. Yes, I really want to thank you. Và đó là cái trình bày của tôi. Tôi sẽ nhận câu hỏi nếu ai muốn hỏi. Ông thị trưởng nói tôi không có chống lại cái ý tưởng là để cái tượng ở trong một cái khu công viên. Nhưng mà tôi có câu hỏi. In reality,